Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Nóng Vlog và mình là Văn Nóng Lazada. Và nay chúng ta tiếp tục quay trở lại với Ring Show uống thử. Ở đây mình đang có một số các cái mã nước tăng lực khá là lạ ở trên thị trường. Hôm nay chúng ta sẽ uống thử một trong những cái lon này nha. Đây có một số lon khá là lạ đây. Có lẽ hôm nay mình sẽ uống thử cái chai Ready này xem như nào nhá. Rồi mình đang cầm trên tay đó chính là chai nước Ready Boost. Cái này chắc là của Thái Lan anh em ạ, có chữ Thái này. Như vậy cái chai này nó sẽ bổ sung cho chúng ta là N-Aryllin và Relic. Còn đây chữ Thái chả hiểu gì. Còn N-Aryllin đây tức là nước tăng lực. Và cái chai này thì nó khá là bé anh em ạ, giống kiểu chai vodka nhỏ nhỏ Hà Nội ấy. Đó. Nó sẽ bé hơn dưới một số các chai như là chai Warriors này, nhìn nó nhỏ thó à. Đây. Rất là nhỏ. Nó chỉ tầm cao bằng một cái chai Red Bull Thái thôi, cao hơn một tí. Đó, đây là cái chai gì mình cũng chả biết. Rồi, ở đây thì xem nào, cái dung tích của cái chai này thì mình đang đi tìm xem nó dung tích nó là bao nhiêu. Ôi, cái chai này, một chai này nó khoảng 150ml nha. Như vậy 150ml thì nó sẽ bằng khoảng một lửa size lon Coca. Và trong 150ml này thì cái giá trị năng lượng của nó sẽ là 100 kcal. Cái thành phần của nó chỉ có sodium 105mg, carbon hydrate 24g, đường 19g, protein dưới 1g. Và đây nó có bổ sung cả kẽm là 4,5mg. Mình thấy ở trong này thì không có caffeine. Ở đây nó có gọi tiếng Việt này anh em ạ. Thành phần trong 150ml thì gồm có nước, đường mí, taurine, chất điều chỉnh axit, malic acid, sodium citrate, hương vị nhân tạo, chất nhũ hóa, nước liệu. Như vậy cái này có nước liệu này, nước nho đỏ. Đấy, cái này thì lại ghi cả caffeine này. Caffeine 50mg, liarin, kẽm relic, nhiều chất quá, chất tạo ngọt nhân tạo, chất tạo màu. Cái này thì không phù hợp với các bệnh nhân tiểu đường, phụ nữ có thai và những người nhạy cảm với caffeine. Như vậy bác nào tiểu đường thì không uống được chai này nhé, thì nó sẽ hơi nhiều đường một chút. Như vậy thì mình thấy đây thì nó sẽ có là nho, liệu, và quả này không biết là quả gì anh em ạ. Rồi, chai này nhìn kỹ của nó thì không phải là màu đen đâu, mà nó có màu hồng hồng như này. Ở phía trên chúng ta sẽ có một cái nút power giống cái nút nguồn của máy tính. Và đây thì có hạn sử dụng của cái chai này là hạn sử dụng là đến mùng 7 tháng 8 năm 2020, sắp hết hạn rồi, uống ngay. Rồi, trình bày là một lon nhỏ. Trông nó khá là bé anh ạ, giống như chai cái vodka Hà Nội. Bây giờ mình sẽ bóc ra uống thử nhá. Ở dưới này là có khắc cả cái logo, cái hình nút nguồn này. Đó. Cũng được, một chai của... Cái này của Thái Lan nhưng mà sao đấy có cả phụ đề tiếng Việt ở đây. Một chút thông tin về cái sản phẩm này thì là nhà sản xuất đó là Pharmatut cái gì Indotut gì đấy ở Thái Lan nha anh em. Bang Kanat, bang Sarat, bang Than. Và công ty trách nhiệm về sản phẩm, chịu trách nhiệm về sản phẩm là công ty TPCVN thì tòa nhà Viettel. Rồi bây giờ sẽ là cái phần unlock của chai này. Ở trên này thì nó ghi gì đây? Ready Boost gì gì anh em ạ. Nó có cái logo gì đây này. Đây là tên công ty này. Cái này nắp bằng sắt nha anh em. Chai này bằng thủy tinh và nắp bằng sắt. Bây giờ mình sẽ mở ra nhá. Nó giống như chai vodka. Đó, đây. Bên trong nắp này nó có cả số thứ tự này, 031 anh em ạ. Đó. I62, đây chắc là series của cái chai này sao? 031 I62. Mùi của nó thì nó giống kiểu mùi kiểu kẹo nho anh ạ. Có mùi kiểu kẹo nho. Uống thử nhá. Nó khá là ngọt. Vị lơ lớ vị của Sting, lại lơ lớ cái vị của Red Bull nữa. Chắc là mình sẽ đổ ra một cái lon này. Cái chai này của nó khá là bé, chỉ có 150ml thôi. Đây, đổ ra cái chai này chắc là nó chỉ vừa một cốc này thôi anh em ạ. Cho anh em xem màu sắc. Như vậy nó có màu ánh tím chứ các bạn. Nó có màu tím. Mua lâu rồi cũng chẳng biết một lon này là bao nhiêu tiền ấy. Như vậy một cái chai này chúng ta sẽ được một cái lon như này. Được nửa cốc kiểu cốc nước mía. Khá là ít. Màu sắc của nó đây này, chính xác là màu tím nhá, màu tím lịm luôn.
150ml. Đó, chai Ready. Để uống thử xem nào. Rồi, anh em có thể thấy này, cái nước này nó có màu tím nhá. Nhìn hơi ghê anh em. Mùi của nó thì rất là thơm, mùi kiểu kẹo cao su, giống kiểu mùi Sting, cả mùi Red Bull ấy. Thường là các cái nước tăng lực nó sẽ có cái mùi kiểu như ngay ngáy cái cao su vậy. Đây, tím lịm này, thử xem nào. Nó khá là ngọt anh em ạ, vị ngọt. Uống không biết có phê không nhưng mà khá là ngọt luôn. Mà chưa thấy ông nào review nước tăng lực bằng chơi bằng thìa như này. Tại vì mình quay video mình không thể là cầm cái cốc này mình tu phát được anh em ạ. Khá là ngọt đấy. Thực ra trong này vẫn có caffeine 50mg. Cái caffeine thì nó sẽ giúp chúng ta là khi uống ấy thì nó sẽ tỉnh táo hơn. Nhưng bù lại nó sẽ có gây ra cái tác dụng là nếu mà người nào mẫn cảm quá uống sẽ không ngủ được, mất ngủ nhá, kiểu say đấy. Cái này nó hơi ngọt anh em ạ, chắc là mình sẽ phải cho thêm đá thôi. Nó ngọt khá là gắt, mình sẽ cho một ít đá vào anh em ạ. Cái này nó khá là ngọt, nhưng mà uống mộc này thì hơi nặng đô, hơi ngọt. Cái này thì người ta cũng khuyến cáo là chúng ta sẽ uống ngon hơn khi uống lạnh mà. Rồi, không gì rồi, nhiều đá quá. Đây, trên này nó có khi rất rõ là chúng ta sẽ ngon hơn khi uống lạnh. Uống lạnh là uống gấp với đá, nhưng mà mình thôi cho luôn đá vào đây uống thử xem. Cái màu của nó nhìn khá là cute luôn, màu mộng tím mộng mơ. Rồi, ngọt lắm không ạ? Thật sự nó rất là ngọt đấy. Cái chai này nhưng mà nó khá là ngọt. Mình cho thêm đá này cho nó nhạt quá đi, mà uống nó có mát hơn. Đó. Cái này thì cái màu tím này theo mình thấy là có thể là cái tinh chất của cái, nó có cái nước gì nhỉ? Cái siro nho ở trong này này. Đó, có nước nho đỏ, tức là nước ép từ nho đỏ cô đặc, caffeine khá nhiều. Nói chung đây là một cái chai nước khá là lạ, nhìn khá là bé, nhìn khá là xinh, nhìn hoạt động nhìn mình tưởng nó là chai rượu, giống cái chai rượu vodka nhỏ nhỏ mấy ông nhậu hay uống ấy. Đó, uống thử nào. Ngoài cho đá uống ngon hơn, nó mát hơn. Chưa có cảm giác gì. Với cái chai nhỏ này chắc là mình uống xong mình chắc là kết thúc video đến lúc dựng bắt đầu nó mới có cảm giác độ phê của nó. Chứ bây giờ thì vẫn thấy khá là nhạt nhòa luôn. Mát phết, ngọt. Cái này thì không biết là mình không thấy ở đây là có cảnh báo dành cho những cái đối tượng nào mình không thể sử dụng được ngoài phụ nữ có thai và người tiểu đường, người nhạy cảm với caffeine. Cái này chắc là có lẽ các bạn nhỏ nhỏ chắc là vẫn uống được. Cái chai nhỏ nhỏ này mình nghĩ là sẽ phù hợp với các bạn teen nhiều hơn ấy. Thì nó bé như này các bạn có thể mang theo trong túi xách được. Nhưng mà cái chai thủy tinh này thì cũng hơi nguy hiểm anh em ạ. Mình thắc mắc tại sao không làm một cái chai nước bằng nhựa. Có thể cái thủy tinh này nó sẽ tốt, thân thiện với môi trường hơn, nhưng mà cái chai này nó chẳng nó rơi vỡ thì cũng hơi nguy hiểm, hoặc là nhiều ông uống xong tăng động lên cầm cái chai này bem nhau chẳng hạn, cũng hơi ghê. Rồi, tiếp tục chúng ta sẽ trải nghiệm một cái nước này. Nó tên gọi là nước Ready Boot nha các bạn. Ready Boot, ready là sẵn sàng đấy. Cũng mát được. Ê, uống mà ngon hơn uống với đá chứ không. Không phải uống mộc thì chắc tôi nghĩ là khó uống lắm. Mặc dù nó khá là ngọt. Sao cái nước củ khỉ này cho đá vào uống nó vẫn ngọt thế nhỉ? Mình cảm nhận nó rất là ngọt đấy. Ngọt hơn Sting.
Màu thì có thể cái chai Red đi này họ nhắm đến một cái màu sắc khác. Thường là anh em thấy cái nước tăng lực của Thái Lan ấy thì nó sẽ là cái màu vàng của Red Bull này, hay là một số các cái chai thì nó sẽ có màu dâu chẳng hạn. Cái chai này nó chơi hẳn màu tím dị. Một số chai màu đen, chứ mình đã làm rất nhiều rồi. Nước tăng lực nó ra nhiều lắm. Mùi thằng này thì không có gì khác biệt đâu, uống giống với thằng kia. Nếu mà sâu sắc kỹ hơn thì nó có mùi giống kiểu mùi kẹo nho, không ra mùi dâu, nó ra mùi hăng hăng. Chén gió còn 5 phút rồi là uống chả thấy cảm giác gì. Chai này chắc nhẹ đô, nhẹ nhẹ này chắc mấy bạn trẻ uống được. Còn nếu mà loại nặng đô thì mình nghĩ rằng chắc phải uống Monster vẫn là đỉnh rồi. Chai này uống cũng bình thường. Rồi, như vậy em nay chúng ta đã uống thử và trải nghiệm nước tăng lực Red Boost ANG cộng kém đến từ Thái Lan. Một cái sản phẩm mình nghĩ rằng khá là mới mẻ ở thị trường nước tăng lực. Bây giờ đã quá nhiều các ông lớn rồi. Chai này thì nó cũng có những cái đặc điểm riêng, như là nó có những cái hình khác về cái nút nguồn này, chai bằng thủy tinh và cái size khá là bé. Uống thì nó khá là ngọt, mà cái vị của nó thì có thực sự là không có gì điểm nhấn khác biệt so với các loại nước tăng lực khác trên thị trường. Ngoài thì màu sắc của nó thì nó có một đặc trưng là màu tím. Và mình nghĩ rằng cái này thì có lẽ các bạn nhỏ nhỏ uống thì chắc là cũng được. Uống nó khá là nhẹ, không đến nặng đô lắm. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Và nếu thấy video hay, và các bạn nhớ like, subscribe ủng kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những trải nghiệm uống các cái nước sản phẩm khác nhé. Với xin chào, gặp lại.